trưởng thôn làng Nủ, chừng nào chưa tìm được hết bà con, tôi ngủ không yên. Mất 4 người thân trong gia đình, nhưng trưởng thôn làng Nủ đã cố gắng vượt qua nỗi đau cá nhân để hỗ trợ lực lượng chức năng trong việc xác định danh tính các nạn nhân trong vụ lũ quét xảy ra tại làng Nủ. Vượt qua nỗi đau cá nhân để phục vụ cộng đồng, cơn lũ quét ập xuống làng Nủ, xã Phúc Khánh, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai, bất ngờ và hung dữ, chỉ trong tích tắc cuốn theo mọi thứ trên đường đi. Đất đá, cây cối và cả nhà cửa bị cuốn trôi, để lại cảnh tượng tan hoang và nỗi đau mất mát cho người dân trong thôn. Nén lại nỗi đau trước hiện thực thảm khốc này, ông Hoàng Văn Diệp, trưởng thôn làng Nủ đôn đáo khắp nơi để hỗ trợ người dân thoát khỏi hiểm nguy. Ông là người đầu tiên báo tin kêu gọi lực lượng cứu hộ vào ứng cứu, đưa người bị nạn đi cấp cứu, đồng thời tham gia trực tiếp vào công tác tìm kiếm và cứu hộ. Ông Diệp được đánh giá là một trong những nhân tố quan trọng trong việc phối hợp với lực lượng chức năng trong nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn, nhận diện danh tính các nạn nhân, tái vẽ sơ đồ làng Nủ và rà soát danh sách các gia đình bị ảnh hưởng. Ngay cả khi đau thương đè nặng lên gia đình mình khi cơn đại hồng thủy đã cướp đi bố, em trai, em dâu và đứa cháu ông Diệp, giữa lúc đau đớn, tôi vẫn phải giữ vững tinh thần để hỗ trợ lực lượng chức năng tìm kiếm các nạn nhân. Chừng nào chưa tìm được hết bà con làng Nủ bị mất tích thì tôi ngủ không yên, ông Diệp tâm sự. Những lời tâm sự ấy không chỉ phản ánh sự kiên cường mà còn là hình ảnh của một vị trưởng thôn đầy trách nhiệm, cố gắng vượt qua nỗi đau cá nhân để phục vụ cộng đồng. Mỗi khi có tin báo tìm kiếm được một nạn nhân mới, ông Diệp lập tức chạy đến hiện trường để nhận diện và xác minh danh tính. Mỗi lần nhận diện một nạn nhân, ông Diệp không chỉ làm việc với dữ liệu mà còn phải đối mặt với nỗi đau của từng gia đình, đoàn kết cùng nhau vượt qua khó khăn. Ông Diệp chấp nhận thực tế rằng trong quá trình tìm kiếm, có thể gặp phải những người đã mất mà trong số đó đều là những người hàng ngày quen thuộc. Phía trước còn rất nhiều việc phải làm, nhiều nạn nhân vẫn chưa được tìm thấy, nhiều gia đình đang cần sự giúp đỡ, còn nhiều nỗi đau cần được xoa dịu. Hơn ai hết, ông biết mình không thể gục ngã, không thể để nỗi đau này đánh bại. Ông Diệp sẽ tiếp tục sát cánh cùng bà con vượt qua những ngày khó khăn phía trước, bởi chỉ có sự đoàn kết, kiên cường mới vượt qua được thảm họa này. Chia sẻ về vai trò của ông Hoàng Văn Diệp trong những ngày sau cơn lũ quét kinh hoàng tại thôn làng Nủ, ông Nông Văn Mạnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Phúc Khánh cho biết, ông Diệp là một trưởng thôn gương mẫu với tinh thần nhiệt tình và trách nhiệm cao trong công việc, ông còn là cầu nối quan trọng giữa người dân và chính quyền. Ông Diệp thường xuyên lắng nghe, nắm bắt tình hình tại thôn, chủ động tiếp thu và trình bày các ý kiến, nguyện vọng của bà con lên cấp trên, giúp giải quyết kịp thời những khó khăn, vướng mắc. Đặc biệt, trong đợt bão lũ vừa qua, khi thiên tai ập đến, ông Diệp đã không quản ngại khó khăn, tích cực phối hợp với các lực lượng chức năng trong công tác tìm kiếm và cứu hộ tại thôn làng Nủ, quyết tâm xây dựng làng Nủ mới trong 100 ngày. Bên cạnh công tác tiếp tục tổ chức tìm kiếm cứu nạn, tỉnh Lào Cai đang khẩn trương triển khai các công việc nhằm tái thiết, sớm ổn định đời sống người dân làng Nủ. Xã Phúc Khánh bị ảnh hưởng bởi hoàn lưu cơn bão số 3, với quyết tâm cao, tỉnh Lào Cai đã lựa chọn vị trí xây dựng khu tái định cư cho đồng bào và cố gắng trước ngày 31 tháng 12 năm 2024 sẽ có nơi ở mới cho người dân. Sau khi lấy ý kiến của các chuyên gia địa chất và sự đồng thuận của 100% hộ dân, khu tái định cư cho 40 hộ dân ở thôn làng Nủ có diện tích 10 ha nằm cách nơi ở cũ gần 2 km. Ngoài đảm bảo yếu tố an toàn như sạt lở đất, lũ ống, lũ quét, vị trí này khá thuận lợi về giao thông, gần nguồn nước và khu vực sản xuất của người dân. Ngay sau khi thống nhất phương án tái định cư, huyện Bảo Yên bắt tay ngay vào công tác đo đạc, kiểm đếm, đền bù giải phóng mặt bằng. Đến nay, 6 hộ dân có đất canh tác trong khu vực quy hoạch tái định cư đều đồng thuận nhường đất. Dự kiến trong vài ngày tới sẽ bắt tay vào triển khai thi công. Về phương án xây dựng nhà sẽ theo kiến trúc truyền thống người Tày do Hội Kiến trúc sư Việt Nam thiết kế và tiến hành xây dựng, bàn giao cho bà con. Kinh phí xây dựng và hạ tầng tái định cư do Quỹ Tấm lòng Việt, Đài Truyền hình Việt Nam tài trợ. Trước mắt, tỉnh Lào Cai, huyện Bảo Yên gấp rút xây nhà tạm cư, dự kiến hoàn thành trong vòng từ 3 đến 4 ngày tới. Song song với đó, địa phương này cũng đang dồn sức, chạy đua với thời gian, với quyết tâm cao nhất. Đến ngày 31 tháng 12 sẽ xây dựng xong khu tái định cư cho 40 hộ dân thôn làng Nủ.